Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về thư viện Fan, một thư viện HTTP Client Builder giúp chúng ta có thể viết code để call tới các service khác sử dụng HTTP Protocol một cách dễ dàng. Các bạn không cần phải viết code để khởi tạo connection tới HTTP server, chỉ cần khai báo thông tin endpoint của service theo syntax của Fan và địa chỉ của HTTP server thì Fan sẽ giúp chúng ta có thể gọi đến service một cách nhanh chóng. Các bạn có thể tới địa chỉ GitHub của Fan ở đây và xem thông tin về nó. Bây giờ thì chúng ta sẽ thử làm một số cái ví dụ để xem Fan nó hoạt động như thế nào các bạn nhé. Để làm ví dụ thì mình đã tạo mới một Maven Multiple Project có tên là Fan Ensemble. Trong cái project này thì mình có hai cái module là Fan và Module Service. Module Service nó sẽ export một số cái RESTful API endpoint. Mình sử dụng Spring Boot và nó export những cái endpoint như này. Nó có cái endpoint cho phép user có thể tìm thông tin của sinh viên dựa theo ID, tìm kiếm thông tin sinh viên theo name và một cái endpoint cho phép user có thể thêm mới thông tin sinh viên. Thì ở đây để đơn giản thì mình chỉ cho cái endpoint thêm mới thông tin sinh viên thì mình chỉ return lại cái message. Giờ mình sẽ chạy cái RESTful web service này lên. Đó. Bây giờ nếu mà mình request tới các endpoint của RESTful web service này thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Student ID. Giờ 1 đi. Thì các bạn sẽ thấy nó trả về là response là 1. Nếu mà mình search thông tin student theo name bằng Khanh thì nó sẽ trả kết quả như sau. Đó. Response là Khanh. Nếu mình thêm mới thông tin student với request body chứa cái name, method là boss student body. Thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đây là response từ cái RESTful web service cho cái endpoint là thêm mới thông tin student. Thì nếu các bạn sử dụng cái tool HTTP RESTful API client như Bruno thì các bạn sẽ thấy kết quả như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái thư viện Face để request tới các endpoint này để xem như thế nào các bạn nhé. Thì để làm việc với Face, đầu tiên các bạn hãy khai báo cái dependency của nó. Chúng ta sẽ sử dụng cái dependency là Face core. Sau khi khai báo dependency thì bây giờ chúng ta sẽ định nghĩa một cái interface với các cái method được annotate, sử dụng các cái annotation của Face. Ví dụ mình sẽ tạo mới một cái interface như sau, tên là service.
Trong cái interface này thì cho từng cái endpoint của Open Web Service chúng ta sẽ định nghĩa tương ứng với từng cái method. Ví dụ như cho cái endpoint đầu tiên là lấy thông tin sinh viên theo ID, chúng ta sẽ định nghĩa một cái method là string get student. Cho cái thông tin ID của sinh viên thì chúng ta sẽ sử dụng một cái annotation của phase là param, và tên của param là ID. Giá trị của cái ID đó sẽ được gắn vào cái biến là ID. Để map với cái endpoint này thì chúng ta sẽ sử dụng một cái annotation của phase là request line. Trong cái thông tin request line này chúng ta sẽ định nghĩa HTTP method với cái thông tin của cái endpoint. Ví dụ ở đây chúng ta đang định nghĩa mapping cho cái endpoint là slash students slash ID, thì chúng ta sẽ request line nó sẽ là method là get, thì request line nó sẽ là get student ID. Đó là cho tất cái endpoint đầu tiên. Bây giờ chúng ta sẽ định nghĩa cái mapping cho cái endpoint thứ hai, đó là endpoint về tìm kiếm thông tin sinh viên. Chúng ta cũng sẽ định nghĩa mới một cái method là string search student. Bởi vì ở đây cái endpoint này nó cho phép user có thể search thông tin student theo query parameter, nên chúng ta sẽ sử dụng một cái annotation của phase là query map và định nghĩa cái map chứa cái thông tin mà chúng ta muốn query param. Sau đó chúng ta sẽ annotate cái method này với annotation là request line. Thông tin endpoint HTTP method là get và endpoint là slash student. Cho cái endpoint thứ ba liên quan đến việc thêm mới thông tin thì chúng ta cũng sẽ thêm mới một cái method là string add new student. Cho cái phần request body thì chúng ta cũng sẽ định nghĩa cái class là add new student request. Mình sẽ copy cái nội dung của cái class này vào cái project page. Dữ liệu của request body nó sẽ thường là theo định dạng JSON, nên chúng ta sẽ cần phải truyền cái content type là application slash JSON, nên các bạn phải định nghĩa một cái thông tin header. Chúng ta sẽ sử dụng cái annotation là header map của phase, và cái request body sẽ là được định nghĩa trong cái class là add new student request. Chúng ta cũng annotate cái method này với cái annotation là request line, method là HTTP method là boss và endpoint là slash student. Như vậy là chúng ta đã định nghĩa xong cái interface mapping giữa phase và cái RESTful API. Sau khi đã định nghĩa cái interface này thì bây giờ chúng ta có thể sử dụng cái class phase của thư viện phase để request tới RESTful API. Ở đây mình sử dụng class phase.builder.target là cái class service. HTTP server thì mình đang chạy ở địa chỉ là localhost 8080. Các bạn có thể check cái này thành cái biến đó.
Để request tới cái endpoint đầu tiên thì trong cái class main của cái ứng dụng Pay thì mình sẽ sử dụng cái là service. Mình sẽ gọi cái service get student, mình sẽ tìm cái ID là 123. Và lúc này nếu các bạn in cái nội dung của cái result này ra thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó, các bạn thấy kết quả nó sẽ là 123. Nếu các bạn tìm kiếm thông tin sinh viên theo tên thì các bạn có thể gọi đến cái method là search student. Ở đây chúng ta cần phải định nghĩa cái map là chứa thông tin của query parameter. Ở đây ví dụ như là mình đang định nghĩa cái map query parameter chứa cái query name là name giá trị là Khanh, thì khi các bạn truyền cái query parameter này và gọi tới reference push service sử dụng Pay thì các bạn sẽ thấy cái kết quả như sau. Đó. Cho cái phần bot request này, bởi vì dữ liệu của chúng ta sẽ dữ liệu ở trong cái phần request body nó sẽ là dưới dạng JSON, nên các bạn cần phải thêm một cái thư viện để nó có thể encode cái data qua JSON trước khi nó gửi tới reference push service. Chúng ta sẽ thêm một cái thư viện là Pay JSON Pay JSON. Trong phần định nghĩa cái thông tin của cái service thì chúng ta sẽ sử dụng phương thức là encoder. Chúng ta sẽ khởi tạo mới một cái đối tượng của cái class là JSON encoder. Bây giờ thì các bạn có thể gọi tới cái endpoint add new student. Chúng ta sẽ định nghĩa một cái map cho cái phần header. Cái map này sẽ chứa một cái header name là content type với cái value là application /JSON. Và cái request body mà mình sẽ tạo mới cái đối tượng của class là add new student với cái tên là Khanh. Chạy ví dụ này thì các bạn sẽ thấy cái kết quả như sau. Đó. Như vậy là với việc sử dụng thư viện Pay làm HTTP client thì chúng ta sẽ không cần phải viết nhiều code phức tạp như các bạn thấy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.